Đồng ý ly hôn với cô Lý Tử Linh Đan. Tôi đồng ý ly hôn. Mọi người đã đến đủ chưa cô Hoa? Rồi, chúng ta bắt đầu cuộc họp. Hôm nay ngày 23 tháng 11 năm 2024, Tòa án Nhân dân huyện mở phiên họp toàn thể hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân theo thủ tục đối với đơn ly hôn của ông Sùng Xeo Mạnh và bà Lý Tử Linh Đan. Hôm nay tôi đại diện viện kiểm soát công tố viên Nguyễn Bá Ngọc quyết định mở phiên họp hội thẩm. Kính thưa hội đồng, trước khi vào phiên họp tôi xin giới thiệu. Đến dự với phiên họp hôm nay gồm có về phía viện kiểm sát có đại diện công tố viên Nguyễn Bá Ngọc là chủ tọa phiên họp ngày hôm nay. Phụ trách bên tòa án gồm ông Nguyễn Văn Nam. Thẩm tra viên gồm bà Bùi Thị Như Nguyệt. Tôi thư ký viện kiểm sát Nguyễn Thị Ngoan. Về phía đại diện bên pháp lý gồm ông Nguyễn Mạnh Cường, trưởng làng nơi mà cô Lý Tử Linh đang sinh sống. Hôm nay đến dự phiên họp ngày hôm nay có ông Trần Việt Hùng. Về phía thẩm tra viên đã thu thập tài liệu chứng cứ để dẫn đến nguyên nhân bà Lý Tử Linh Đan viết đơn ly hôn từ đâu rồi? Báo cáo tôi đã thu thập đủ bằng chứng dẫn đến ly hôn của bà Lý Tử Linh Đan rồi ạ. Mời thẩm tra viên đọc bằng chứng. Bà Lý Tử Linh Đan sinh ngày 18 tháng 10 năm 1999. Cô mồ côi cha từ nhỏ, sau khi lấy chồng 1 năm thì mẹ cũng mất. Bà Lý Tử Linh Đan sống trong một gia đình thuộc hệ khá giả gồm có: 1. Mẹ chồng, bố chồng mất từ sớm. 2. Một em chú chồng. 3. Sùng Xeo Mạnh là người chồng của bà Lý Tử Linh Đan. Bà Lý Tử Linh Đan đã về sống chung với ông Sùng Xeo Mạnh được khoảng thời gian là 4 năm. Trong thời gian 4 năm, ông Sùng Xeo Mạnh đã thường xuyên bạo lực bà Lý Tử Linh Đan. Do bất đồng quan điểm, tôi nhận thấy đơn ly hôn của bà Lý Tử Linh Đan này đã được chấp nhận. Tôi xin nhận. Còn về viên pháp lý, vào ngày 15 tháng 6 năm 2020, bà Lý Tử Linh Đan và ông Sùng Xeo Mạnh đã đến Ủy ban Nhân dân xã để đăng ký kết hôn với tôi. Hiện tại đến bây giờ chưa có chung người con nào. Do mâu thuẫn gia đình không thể hòa hợp nữa nên tổ chức pháp lý chấp thuận đơn ly hôn của bà Lý Tử Linh Đan. Tôi xin hết. rồi về phía bên trưởng làng nơi mà cô Lý Tử Linh Đan sinh sống cho ý kiến. Hôm nay trưởng làng có việc đột xuất nên tôi là phó trưởng làng đến họp thay. Với thông tin mà tôi nắm được, bà Lý Tử Linh Đan thường xuyên bị bạo lực. Người chồng thì suốt ngày say rượu, cờ bạc, gái gú, về nhà bạo hành bà Lý Tử Linh Đan, nên tổ dân phố và trưởng làng đã họp và đồng ý chấp thuận đơn ly hôn của bà Lý Tử Linh Đan. Tôi xin hết. Vâng, tôi xin cảm ơn. Sau đây là phần nhận xét của bên tòa án nhân dân. Qua những thông tin của thẩm tra viên pháp lý và trưởng làng mà bà Lý Tử Linh Đan đã sinh sống, tôi đã nắm được. Tôi chấp thuận đơn ly hôn của bà Lý Tử Linh Đan. Vậy phiên hội thẩm kết thúc ở đây. Tôi sẽ về bổ sung thêm tình tiết cho phiên tòa ngày mai sẽ diễn ra tốt đẹp. Tôi yêu cầu trưởng làng bổ sung thêm 2 đồng chí dân quân để bảo vệ an ninh trật tự trước và sau khi phiên tòa kết thúc. Tôi đồng ý. Phiên họp hội thẩm kết thúc tại đây. Mời các bạn hành nghỉ. Cô Hoa mặc kèm nốt hồ sơ rồi mai đầu cho tôi. Rồi.
Alo ạ. Vâng, em chào chị ạ. Chị có phải là Lý Tử Linh Đan không ạ? Vâng, em là Lý Tử Linh Đan đây ạ. Em gọi chị từ bên tòa án ạ. Đã có lịch xét xử phiên tòa ly hôn của chị rồi ạ. Vâng, vào ngày nào vậy chị? Phiên tòa mở vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 24 tháng 11 năm 2024 tại Tòa án Nhân dân huyện. Mong chị thu xếp công việc để đến đúng thời gian quy định nhé. Vâng, em sẽ có mặt đúng giờ. Vâng, em chào chị. Vâng, em chào chị ạ. Mời vào. Em chào sếp. Chào cô. Báo cáo sếp, hồ sơ phiên tòa xét xử ngày hôm nay em đã hoàn thiện ạ. Rồi, tốt lắm. Cô lên rồi xem. Rồi. Bây giờ cô đi thông báo cho bên pháp lý để đến phiên tòa đúng giờ nhé. Vâng ạ, em chào sếp. Vâng, chào cô. Mời vào. Sếp ơi, em đã thông báo bên pháp lý rồi ạ. Rồi, bây giờ tôi với cô đi luôn cho kịp giờ nhé. Đấy, cô cầm hồ sơ. Vâng ạ. Bây giờ chúng ta đi luôn cho kịp giờ nhé. Vâng ạ. Sếp ơi, cô Linh Đan hôm nay xét xử ở tòa ấy, em nhìn thấy cô đấy quen lắm, như kiểu mình gặp ở đâu rồi ấy. Thế nào đấy? Một tháng chúng mình đi gặp bao nhiêu người em sao mà? Nhưng mà em nhìn thấy cô đấy có một đặc điểm gì kiểu là gặp ở đâu rồi ấy. Chắc là nhiều người nhìn nhầm. Chắc là cô nhầm. Cô Hoa đã gọi hai công dân kia chưa? Tôi thông báo đúng lịch rồi ạ. Cô Linh Đan đúng. Em chào cán bộ ạ. Mời chị ngồi ạ. Có một công dân ở đâu cô Hoa? Dạ thưa sếp,
còn 2 phút nữa phải đến giờ làm việc ạ. Chắc là nó sắp đến. Mời em ngồi ạ. Mọi người đã đến đủ chưa cô Hoa? Dạ đã có mặt đủ hết rồi ạ. Thì ta bắt đầu phiên tòa luôn nhỉ? Vâng ạ. Đã đến giờ tôi xin phép được làm việc. Kính thưa hội đồng xét xử, hôm nay ngày 24 tháng 11 năm 2024, tại phiên tòa xét xử gồm có: 1. Đại diện bên Viện Kiểm sát Nhân dân ông Nguyễn Bá Ngọc, chủ tọa. 2. Đại diện công tố viên tôi Nguyễn Thị Hoa, thư ký. 3. Đại diện bên Tòa án Nhân dân ông Hoàng Văn Nam. 4. Đại diện bên pháp lý bà Triệu Thị Lan. Về đại diện tổ dân phố thì có đại diện thôn đội trưởng, và 2 công dân ông Sùng Xeo Mạnh và bà Lý Tử Linh Đan, người yêu cầu xét xử phiên tòa ngày hôm nay. Sau đây tôi xin công bố quyết định. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc quyết định công nhận thuận tình ly hôn và sự thỏa thuận của các đương sự Tòa án Nhân dân huyện. Căn cứ luật hôn nhân và gia đình, người yêu cầu giải quyết hôn nhân và gia đình: 1. Anh Sùng Xeo Mạnh, sinh ngày 19 tháng 4 năm 1997. 2. Chị Lý Tử Linh Đan, sinh ngày 18 tháng 10 năm 1999. Nội dung việc hôn nhân và gia đình: theo đơn yêu cầu công nhận thuận tình ly hôn và bản tự khai của anh Sùng Xeo Mạnh và chị Lý Tử Linh Đan trình bày thống nhất như sau. 1. Về quan hệ hôn nhân, anh Sùng Xeo Mạnh và chị Lý Tử Linh Đan đăng ký kết hôn vào ngày 15 tháng 6 năm 2020 tại Ủy ban Nhân dân xã, trên cơ sở tự nguyện và không bị ép buộc. Sau khi kết hôn, hai vợ chồng chung sống với nhau hạnh phúc một thời gian. Sau vài năm chung sống, anh chị chưa có con chung. Còn về vấn đề chia tài sản, theo nội dung đơn của anh Sùng Xeo Mạnh thì đất đai và nhà ở đều đứng tên của bà Lý Thị Văn, đó là bà mẹ đẻ của anh Sùng Xeo Mạnh. Vì thế nên không có tài sản chung, nên cô Lý Tử Linh Đan sau khi ly hôn sẽ không có tài sản. Đến năm 2024 thì phát sinh mâu thuẫn. Nguyên nhân xảy ra mâu thuẫn là do vợ chồng thường xuyên bất đồng quan điểm, không quan tâm đến nhau, và anh Sùng Xeo Mạnh đã có những hành vi bạo lực đối với chị Lý Tử Linh Đan, cũng như không còn tình cảm đối với chị Linh Đan nữa. Nhận thấy tình cảm không còn duy trì mối quan hệ vợ chồng được nữa, nên anh Sùng Xeo Mạnh và chị Lý Tử Linh Đan đã yêu cầu được công nhận ly hôn. Phần 2. Ý kiến thảo luận của hai bên. Sau đây tôi xin mời anh Sùng Xeo Mạnh đứng lên có ý kiến của bản thân. Sau bao nhiêu năm tôi sống chung với cô Lý Tử Linh Đan, xảy ra mâu thuẫn, tôi không còn tình cảm với cô ấy nữa. Đến thời điểm hiện tại tôi đồng ý ly hôn với cô Lý Tử Linh Đan. Rồi, cảm ơn công dân, mời công dân ngồi xuống. Sau đây tôi xin mời công dân Lý Tử Linh Đan đứng lên có ý kiến của bản thân. Kính thưa tòa, sau bao nhiêu năm sống chung với anh Sùng Xeo Mạnh đã xảy ra mâu thuẫn nên vợ chồng tôi không thể sống chung với nhau được nữa. Tôi đồng ý ly hôn. Cảm ơn cô, mời cô ngồi xuống ạ. Yêu cầu ly hôn của anh Sùng Xeo Mạnh và chị Lý Tử Linh Đan đã được công nhận tại phiên tòa ngày hôm nay, ngày 24 tháng 11 năm 2024. Thay mặt Viện Kiểm sát Nhân dân, Nguyễn Bá Ngọc đã ký. Sau đây xin mời hai công dân là anh Sùng Xeo Mạnh và chị Lý Tử Linh Đan nhân nhận quyết định ly hôn. Thay mặt tòa án, ông Nguyễn Bá Ngọc cho quyết định. Đây là đơn của Sùng Xeo Mạnh, còn đây là của cô Linh Đan. Cảm ơn
Sau một thời gian làm việc khẩn trương và nghiêm túc, tôi tuyên bố kết thúc phiên tòa tại đây. Cảm ơn sự có mặt của hai đồng chí dân quân của thành phố. Với đồng chí thì thì ra cô ngất hôm nọ dọc đường tôi với cô xuống xử cái vụ tranh chấp đất đai kia là cô Linh Đan. Chắc Tôi nhớ ra là rồi. chắc là do chuyện gia đình, suy nghĩ nhiều quá nên suy nhiều cơ thể. Nghĩ cũng tội thật. Tôi nhìn cái cô đấy cứ khổ khổ sao ấy. Tôi nhìn cô đấy tôi thấy tội nghiệp quá. Đấy, vừa nói đến cô đấy kia. Để tôi dừng lại hỏi cho cô đi nhờ một đoạn. Vâng. Cô lên xe để tôi phải chở cô về luôn. Dạ thôi, cảm ơn cán bộ, tôi tự về được. Nhà cô cũng ở gần đây à? Ừ, cũng sắp đến nhà tôi rồi. Sau đó cô chưa khỏe lại mà đã đi luôn rồi. Tôi ở lại sự làm phiền đến anh. Vậy cô về cẩn thận nhé.